Đây là câu chuyện mang tên Chú Nai Vàng, về một tiền thân của Đức Phật. Thuở xưa, có một gia đình giàu có sống tại Ai La Nại. Ông chỉ có một người con duy nhất, tên là Mahanaka Ananda, có nghĩa là một người chỉ biết có tiền. Đây là một cái tên rất xấu, bởi vì Ananda có nghĩa là hạnh phúc. Từ thuở nhỏ, cha mẹ đã chiều chuộng anh ta quá mức, bởi vì anh là con một, nên khi lớn lên chẳng có kiến thức gì ngoài việc ca hát, khiêu vũ, ăn nhậu và tiệc tùng với bạn bè bằng tiền bạc của cha mẹ. Khi anh trưởng thành, cha mẹ cưới vợ cho anh. Một thời gian sau, họ qua đời. Sau khi cha mẹ anh qua đời, chàng trai trẻ bỏ tất cả thời giờ vào việc la cà với bạn xấu, suốt ngày nhậu nhẹt và bài bạc. Kết quả, tiền bạc của cha mẹ anh biến mất một cách nhanh chóng. Chàng trai trẻ bắt buộc phải đi mượn tiền của người khác, nhưng không cách nào trả được. Có lẽ cha mẹ anh cũng có lỗi, bởi vì lẽ ra họ nên dạy cho con học cách làm người, thay vì chỉ làm con trai của một nhà giàu có. Vì anh ta thiếu quá nhiều tiền, rất nhiều người, cho nên họ thường đến nhà áp bức anh. Cuối cùng anh quyết định một kế hoạch hành động. Vì hết sức buồn khổ và tuyệt vọng, nên anh gọi tất cả các chủ nợ lại và nói với họ rằng anh có một kho tàng chôn giấu gần bờ sông Hằng, và nếu ngày mai họ chịu đi với anh thì tất cả mọi người đều có thể đi và cùng nhau tìm kho báu, rồi anh sẽ trả hết nợ cho họ. Nghe vậy, những chủ nợ rất vui mừng và theo anh đến bờ sông. Anh cố gắng tìm kiếm nơi này, chỗ nọ, và mọi người theo sau anh. Mặc dù trông anh có vẻ bối rối, không biết phải làm thế nào, nhưng anh đã có ý định quyên sinh. Tất cả những chuyện này chỉ là biểu diễn, cho nên khi đến một dòng nước chảy xiết trong dòng sông, anh liền nhảy xuống. Tất cả chủ nợ đều kinh hoàng, đứng đó như trời trồng, không ai dám xuống cứu anh vì dòng nước trôi rất mạnh. Khi thấy anh đã biến mất, những chủ nợ buồn rầu ra về. Họ nghĩ rằng anh đã chết đuối, do đó tất cả đều bỏ về. Nhưng khi thân thể dập dềnh của anh trôi xuôi dòng, anh trôi ngang qua một lùm cây đang nở hoa trong một rừng xoài. Tại đó có một con nai rất xinh đẹp và có cặp chân lẹ làng đang sống sa đàn. Da của nó chiếu sáng như mạ vàng, và chân của nó trông như là sơn mài. Sừng nó trông như bạc, hình xoắn ốc, và mắt chiếu sáng như ngọc quý. Con nai đang gặm cỏ non thì nghe tiếng kêu la vang dội trong rừng. Chạy đến bờ sông, nó thấy anh con trai của ông thương gia đang vùng vẫy trong dòng nước. Nó lập tức kêu lên: "Hãy chờ đó, đừng sợ, tôi sẽ đến cứu anh." Rồi nó phóng xuống sông mạnh mẽ, bơi ngược dòng đến bên anh. Nó đặt anh lên lưng và cõng anh lên bờ một cách an toàn. Nhưng người con trai ông thương gia đã quá kiệt sức và ngã gục. Trong 3 ngày đêm, người con trai đáng thương mê man. Con nai đã nuôi dưỡng và món thức ăn cho anh những trái cây dại. Khi anh tỉnh lại, con nai nói với anh: "Giờ đây tôi sẽ đưa anh ra khỏi khu rừng và chỉ anh con đường đến Ba La Nại. Nhưng tôi xin anh một câu chân thành: làm ơn đừng nói với nhà vua hay bất cứ ai trong hoàng tộc rằng có một con nai vàng đang sống trong khu rừng này. Bởi vì nếu họ biết, họ sẽ tìm cách đến đây để bắt tôi." Người con trai ông thương gia liền hứa, và con nai đưa anh ra đường dẫn đến làng Ba La Nại. Sáng hôm ấy, hoàng hậu Kama, vợ của vua thành Ba La Nại, nằm mơ. Trong mơ,
bà thấy con nai vàng biết nói chuyện. Bà tự nghĩ chắc chắn phải có con vật này, nếu không thì ta không thể nào nằm mơ thấy nó được. Vì vậy, bà đến gặp nhà vua Ramadatta. Bà kể cho nhà vua nghe giấc mơ và nói rằng bà muốn làm chủ một con vật như vậy, nếu không bà sẽ chết. Ông rất lo sợ có thể bà sẽ chết thật. Nếu bà chết vì bảo vệ vua, điều này còn hợp lý. Nhưng nếu bà chết vì một con nai, dù có mạ vàng đến đâu đi nữa, nghe cũng rất buồn cười, nhưng nhà vua lại nghe theo. Bây giờ, nhà vua lập tức mời những nhà hiền giả đến để hỏi về con nai vàng rất hiếm quý này, và các nhà hiền giả trả lời một cách chắc chắn. Phải, quả thật có con vật như vậy, nhưng họ không biết con nai đó ở đâu. Do đó, nhà vua ra lệnh tìm một con voi, trang hoàng cho nó rất xinh đẹp, và bảo người sứ giả hãy đem con voi này cùng 1.000 đồng đi khắp nơi trong thành phố, tuyên bố rằng bất cứ ai có thể đem cho ta tin tức về con nai vàng sẽ được nhận con voi và số tiền này là phần thưởng. Nhà vua lập tức cho sứ giả cưỡi con ngựa trắng đi khắp thành phố, thông báo mệnh lệnh của nhà vua. Con trai ông thương gia vừa vào đến thành Ba La Nại, nghe được tin này thì liền đi đến sứ giả và nói rằng: tôi có thể đem đến cho nhà vua tin tức về con nai vàng mà ngài đang tìm kiếm. Hãy đưa tôi đến gặp ngài. Và người sứ giả đưa anh đến hoàng cung, ý kiến nhà vua và tâu rằng: muôn tâu bệ hạ, người này nói anh ta biết chỗ tìm con nai vàng. Nhà vua hết sức mừng rỡ và yêu cầu anh ta đưa ngài đến đó. Khi đến nơi, người con trai thương gia nói: bên trong đám cây xoài đang nở hoa kia là chỗ ở của con nai vàng mà ngài đang tìm. Nhà vua bảo đoàn tùy tùng hãy bao vây lùm cây này và sẵn sàng cung tên bằng bất cứ giá nào, cũng không được để cho chú nai trốn thoát. Rồi nhà vua tự mình phi ngựa đi bắt con nai chỉ vì ái hầu của ông. Con nai đang nghỉ ngơi dưới một tàn cây, nghe tiếng động lập tức bật dậy. Nó đứng lên và thấy nhà vua đang ở cách đó không xa, cùng với một người con ông thương gia và đoàn tùy tùng. Nó nghĩ thầm: ta sẽ được an toàn ở chỗ nhà vua, ta sẽ đến đó. Con nai vàng nghĩ vậy nên nó chạy đến chỗ nhà vua, nhanh như gió. Nó phóng về phía nhà vua, nhưng nhà vua lập tức giương cung lên, chuẩn bị bắn. Bởi vì ông nghĩ rằng nếu con nai bị thương ngay chân hay nơi nào đó thì sẽ dễ bắt nó hơn. Nhưng con nai la lớn: hoàng thượng, xin hãy dừng tay, đừng bắn tên. Nhà vua hết sức kinh ngạc trước giọng nói vang rền của chú nai và buông cung tên xuống. Các binh lính và mọi người cũng kinh ngạc, tụ tập lại, bởi vì chưa từng ai nghe một con nai nói tiếng người. Rồi con nai đi đến chỗ nhà vua và nói bằng giọng ngọt ngào như mật: thưa hoàng thượng, ai đưa tin đến ngài mà ngài tìm được tôi ở đây? Nhà vua chỉ người con trai ông thương gia và nói: hắn ta. Con nai quay sang kẻ phản bội và nói bằng một giọng rất buồn rầu: đáng lẽ kéo một khúc gỗ ra khỏi dòng sông còn tốt hơn là cứu một người như anh. Nó mắng người phản bội kia như vậy. Nhà vua vô cùng ngạc nhiên, hỏi con nai: hắn đã làm lỗi gì với ngươi? Con nai trả lời: thưa hoàng thượng, tôi cứu mạng người này khi hắn bị chết đuối và cho thức ăn hắn gần 3 ngày 3 đêm cho đến khi hắn sống lại, và tôi dặn hắn đừng cho ai biết chỗ tôi, và hắn đã hứa với tôi như vậy. Giờ đây, vì hành động vô ơn của hắn mà tôi đã gặp nạn. Do lòng tham lam mà người con ông thương gia đã bắn đứng kẻ cứu mạng mình. Nghe vậy, nhà vua hết sức giận dữ. Ông quay về phía người con ông thương gia và nói: ngươi đã trả ơn bằng cách phản bội hèn hạ. Vì lý do này
ngươi sẽ phải chết. Nhà vua giương cung tên chuẩn bị bắn kẻ phản bội. Hắn ta hết sức sợ hãi và hoảng loạn, toàn thân run rẩy, hắn quỳ xuống xin tha mạng. Nhìn cảnh tượng này, con nai động lòng trắc ẩn nói với nhà vua: xin ngài hãy tha hắn đi, đừng để máu người tồi tệ này dính vào lương tâm của người. Hãy cho hắn số tiền ngài đã hứa và thả hắn đi. Nhà vua do dự một lúc, nhưng chấp nhận lời xin tha của con nai, và ngài nói với con ông thương gia: nhà ngươi nợ con nai cao quý này đến 2 kiếp sống. Rồi ngài nói với hắn: hãy đi khỏi nơi này và đừng bao giờ trở lại vương quốc của ta, nếu không ngươi sẽ bị xử tử. Hắn lập tức bỏ chạy và biến mất trong rừng già. Quay sang nhà vua, con nai không những đã cao quý mà còn đầy trí huệ nói rằng: Đức Thánh Thượng, tiếng kêu của con chó rừng và chim muông còn dễ hiểu, nhưng lời nói con người chứa đầy xảo trá. Chúng ta có thể cho rằng người nào đó là bạn, nhưng rồi khám phá ra rằng hắn đã phản bội chúng ta. Nhà vua rất kinh ngạc trước lời nói trí huệ và sự thông minh của con nai, rồi quyết định ban cho nó một ân huệ: cho ta biết ngươi muốn gì, ngươi sẽ được như ý. Bất cứ điều gì ngươi muốn, ta sẽ hoàn thành ước nguyện cho ngươi. Con nai nghĩ ngợi một cách thận trọng rồi nói: tâu Đức Thánh Thượng, tất cả các thú vật trong vương quốc của ngài sẽ vĩnh viễn được tự do, không còn lo sợ. Nhà vua cảm động trước lời nói từ bi của con nai vàng và chấp nhận. Ngài ra lệnh kể từ hôm đó, bất cứ người nào làm tổn thương đến con vật trong vương quốc của ngài sẽ bị trừng phạt nặng nề. Rồi nhà vua và con nai vàng trở về thành Ba La Nại. Hoàng hậu Kama hết sức vui mừng vuốt ve con nai xinh đẹp và bộ lông vàng mượt mà bà đã thấy trong mơ. Bà vui mừng lắng nghe con nai nói chuyện bằng tiếng người, nghe như tiếng chuông len keng rộn rã. Trong nhiều ngày, con nai vàng ở lại thành Ba La Nại với quốc vương và hoàng hậu. Thành phố được trang hoàng, lễ hội và được tổ chức để mừng. Sau đó, nó trở về khu vực nó đã trú ngụ bao ngày. Tại đó, nó sống những ngày còn lại trong sự bình yên. Đó là lý do tại sao chúng ta phải ăn chay, bởi vì chúng ta thật sự mang phẩm chất của con người, có một linh hồn bên trong giống như chúng ta. Cho nên tôi nghĩ chúng ta học hỏi từ loài vật cũng tốt. Không phải là chúng ta học hỏi để trở thành thú vật, nhưng chúng ta nên nhớ những phẩm chất cao đẹp của chúng để không thấy hổ thẹn hoặc trở nên thấp kém hơn đẳng cấp của loài thú. Chúng ta đang vượt lên đến đẳng cấp của thánh nhân. Muốn vậy, chúng ta phải có lòng từ bi, tình thương, sự hiểu biết, cũng như lòng hy sinh vô vị kỷ mọi nơi, mọi lúc, ngay cả trong rừng, nơi không một ai thấy được chúng ta. Chúng ta phải luôn tự mình cao quý, bởi vì chúng ta tự biết mình là ai và Thượng Đế biết.